Mr. Temple! Kính chào quý vị và các bạn. Để tiếp nối cái nội dung mà rất được mọi người quan tâm và ủng hộ lần trước, cái số mà mình đi quay ở trên Lai Châu về bạn streamer khuyết tật, bạn ấy tên là Hoàng, ở trên bản Lở Khàng, Lai Châu. Thì tiếp tục cái nội dung này, hôm nay mình sẽ đến thăm một cái trường hợp cực kỳ đặc biệt, rất là khó khăn ở xóm Chao, xã Phú Cường, Tân Lạc, Hòa Bình. Cái trường hợp này thì mình đã có cái thông tin ở trên một nhóm thiện nguyện. Sau đấy mình đã xác nhận thông tin và quyết định là buổi hôm nay mình sẽ lên trên đó ghi hình. Mình sẽ chèn một số cái hình ảnh và clip ngắn, mọi người có thể xem để biết qua cái nội dung của buổi ghi hình ngày hôm nay. Cho tiền cho mới xài nhất chút nước đi nữa hay ăn cần ống nghìn này kể như là quay thấy tháng vào đấy là bắt nhau. Quãng đường ngày hôm nay mình di chuyển từ Hà Nội lên Tân Lạc khoảng hơn 100 km. Cả đi và về khoảng hơn 200 km. Hiện tại thì mình đang ở Cao Phong. Bây giờ chỉ còn khoảng hơn chục km nữa là đến nơi. Bây giờ mình đang nghỉ trưa một lúc. Ở đây có một cánh đồng rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển vào trong đó. Chắc đi mất khoảng 20 phút. Vào đến đây thì mình có nhờ bạn Linh đã liên hệ từ trước. Bạn ấy sẽ dẫn mình xuống nhà cái bạn có hoàn cảnh khó khăn. Và bạn Linh giúp mình liên hệ với cả người nhà của bạn đó để tìm hiểu những cái thông tin. Bởi vì bạn có cái hoàn cảnh khó khăn này thì không thể tương tác hay là nói chuyện được với mọi người. Vòng xuống dưới đi.
bạn Dứng. Chào em. Em ơi, có đâu đấy? Con thì còn qua đó đấy. Bộ bạn nó bằng không? Cái chạy quay quay lại À đây là bé con trai của của Dứng đúng không ạ? đúng rồi. À, chào cháu nhá. À, đây là hai mẹ con. Đây nó nhặt quá cái. Chân của em là nó không duỗi ra được đúng không? Không duỗi ra được đâu. Không duỗi ra được con cháu ạ. Cháu đi bằng năm ngón luôn đấy. Đi cục khiến cục hà đấy. À. Ừ. Đi bằng năm ngón. Ừ. Con trai thì ừ. Con trai thì chân tay bình thường. Chân tay bình thường nhưng mà chắc giống gen mẹ sao đấy cháu ạ, nói không gió không Có đấy. thể là bị di truyền đúng không? Di truyền rồi. Vâng. Thì mặt mũi là cũng bị đấy rồi, không đấy phát triển nữa. Vâng ạ. Học nếu mà tính ra thì học lớp 7 cháu nữa. Vâng ạ. Thế là cháu được biết cái thông tin nhà em Dứng qua Linh có chia sẻ. Đấy thì cái thông tin này cháu được biết là từ năm ngoái. Thì cháu cũng có ủng hộ cùng các anh các chị ở trong nhóm đấy. Năm ngoái cũng có một chút thôi. Đấy thì hôm nay thì cháu thu xếp cái thời gian để cháu lên đây cháu xin phép gia đình là cháu ghi hình. Bởi vì Linh có chia sẻ với cháu là mẹ con em Dứng thì cái khả năng giao tiếp thì nó hơi khó. Vâng, thì sẽ phải có người ở đây thì để có thể nói chuyện, để chia sẻ đến mọi người, đến khán giả được theo dõi cái chương trình mà cháu làm. Đấy, tức là cháu thì cháu làm về cái nội dung là về các cái hoạt động trong cuộc sống và những cái hoạt động thiện nguyện. Cháu hỏi một chút là mẹ của em Dứng tức là bà ấy thì là bà mất năm ngoái đúng không ạ? Mất đầu năm nay, hồi tháng 1 năm nay. À, mất đầu năm nay, tháng 1 năm 2025. Vâng. Em có thể nói cho anh với cả quý vị khán giả được biết cái địa chỉ của cái khu này không? Hiện tại thì là thuộc xóm Chao, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Ok. Ở trong này thì là có điện rồi đúng không? Vâng, có điện hết rồi. Ok. Thì anh được biết là nhà thì là được nhà nước là hỗ trợ xây đúng không? Vâng, nhà được nhà nước hỗ trợ. Cửa thì cũng hội từ thiện thôi cháu ạ. Vâng. Thì nhà thì có thể làm hội từ thiện làm cửa. Tức là những trường hợp khó khăn của xã thì cái nhà này là xã là hỗ trợ mình là xây đúng không? Vâng, nhà này là được Hoàn toàn. xã hỗ trợ xây hoàn toàn luôn ạ. Rồi, thì nhà này là hoàn thiện từ khi nào em? Không, tầm 2014, 2015 gì đấy ạ. 2014, 2015. Với lại bộ cửa này là được xưởng cơ khí Đăng Quang ở dưới gần dốc dài thì người ta hỗ trợ cho làm bộ cửa. Xã chỉ lo cho với gạch với xi cát thôi, còn công thì từ Bắc sẽ làm lẫy. Vâng. Thế như vậy là bà thì là mẹ của em Dứng là mất rồi. Thì hiện tại là chỉ có hai mẹ con, mà hoàn cảnh hai mẹ con thì như thế này. Vâng. Đấy, thì em Dứng là sinh năm bao nhiêu nhỉ? 92. Sinh năm 1992. Sinh năm 1992. Thì là cô là họ hàng thế nào với cả nhà em Dứng cô? Làm em gái của chị mẹ của Dứng nghe. Vâng, có nghĩa là cô là em ruột mẹ của em Dứng. Đúng rồi. Và gọi là dì đúng không ạ? Dạ, Dì. vâng. Cháu được biết một chút cái thông tin ở trong nhóm thiện nguyện thì là em Dứng là em ấy đầu óc không được gọi là minh mẫn lắm đúng không cô? Vâng ạ. Vâng.
không ổn, kiểu như là Ngày xưa là cũng không, nếu như thế ngày xưa cũng không đi học được nữa. đi học vào lớp 2 đấy, nhưng mà nó không biết cái gì, với lại thời đấy là không có xe, là không có ai đèo đi được. Vâng. Tít trong đấy là Đi học xa không cô. có đèo xa không đi được, kiểu như là vần tập như này nó học chả học hay sao. Thì là Ngơ thôi. ngác luôn. Thì là thôi đúng không cô? Thủ thành tư tế này. Ừ. Bây giờ là để ra chỗ thằng cháu đấy cũng bận theo mẹ. Cháu đây là vì thiểu năng trí tuệ. Tức là cháu cũng có cái ảnh hưởng từ mẹ. Dạ. Có nghĩa là di truyền. Dạ. Bạn ấy có chồng không hay là như thế nào mà bạn ấy sinh ra được Không ạ, nói thẳng con trai? Chị đấy không có. Không có chồng. Nếu bị người ta không thương, người ta hãm hại. Có nghĩa là ngày trước là do là cái đầu óc mình nó cũng không được minh mẫn. Dạ. Là có thể là bạn ấy bị cái người xấu người ta xâm hại. Vâng, đúng rồi. Rồi. Như vậy là cách đây lâu chưa nhỉ anh nhỉ? Cháu lên được Cô nhỉ? 12 năm. 12 năm. Thế thì có thể là khoảng 13 năm trước. Vâng. 13 năm trước. Thế bà cụ thì bà có bình thường không? Đầu óc bà có bình. Mà mẹ cũng bình thường. Như một người bình thường thôi đúng không Vâng. ạ? Chân tay vẫn lành lặn đúng không ạ? Chỉ có em dứng là em bị như thế ạ. Vâng. Thế còn bà mà tức là mẹ của em dứng ấy, thì sinh được mấy người? Có mỗi chị ạ. Mỗi em dứng thì là em dứng lại bị như thế. Sinh được con này được 3 tháng này bố mất. Thế ạ. Bố mất sớm Vì rồi. ung thư gan thì cũng mất. Vâng. Cháu hỏi thêm một chút cái thông tin là bà cụ là bà ấy mất tháng 1 năm 2025 thì là vì lý do gì mà bà mất? Chị bác vì là bác bị tai biến đột quỵ não, xong bác ấy phát bệnh không qua khỏi, cũng đưa đi bệnh viện tỉnh nhưng mà bệnh viện bảo là không qua khỏi nên là đưa bác về. Ở trên này thì cái điều kiện cơ sở vật chất về y tế các thứ nó cũng kém nhỉ, không như ở dưới xuôi, ở dưới thành phố. Thì bà cụ có bệnh nền gì không em? Khoai môn gì đó. Không ạ. Không có bệnh nền gì. Dạ không ạ. Rồi, thế là nhưng mà bà có trước đấy bà sức khỏe bà có bình thường không hay là bà là một người kiểu ốm yếu hay như? Bà thì cũng rất bình thường thôi ạ. Đi làm việc làm này kia cũng bình thường. Ở trong này thì chắc chủ yếu là làm về nông nghiệp nhỉ? Làm nông nghiệp. Có trồng keo với trồng sắn với này đấy thôi. Ngô, khoai, sắn. Lúa có không cô? Có nhưng mà bây giờ nó làm đập làm ao thì hết rồi, không có. Vâng, cháu cũng được biết là thực ra bây giờ nếu mà đất ruộng để mà canh tác thì cái năng suất nó cũng rất là thấp. Đúng rồi. Với cả cái công của mình rất là nhiều. Để chờ vào mình tự cày hái các thứ mà không có cái vị trí kiểu đồng ruộng các thứ nó thuận lợi ấy. Đúng rồi. Và máy móc hỗ trợ thì cũng rất là khó, bởi vì ở trên này vùng cao thì ruộng lúa các thứ thì nó không phải là như dưới xuôi, nó đều là cái mặt phẳng, xe cộ các thứ nó tiện, máy móc các thứ nó hỗ trợ con người rất là nhiều. Như trên này nếu mà làm nông thì cũng khó khăn vất vả cô nhỉ. Để mà làm ra được lúa ngô mà ăn thì cũng cháu nghĩ là cũng rất là ít. Thì cái sản lượng nó ra ít lắm. Đấy. Sản lượng ra ít với cả là không được năng suất. Không năng suất. Bán thì cũng chả được bao nhiêu. Bán chả được bao giá nhiêu. nó rẻ quá nhỉ. Dạ. Đấy. Thì cũng khó khăn. Mình có theo dõi được gì về cái sức khỏe của hai mẹ con bạn này không cô? Có, cháu cũng thỉnh thoảng cháu kiểu như là mình tập cái cháu cứ hay đau chân nào đấy, kiểu như đi lại nhiều cũng hay đau chân nào đấy. Đau chân, đau cơ. Đau chân, đau cơ. Đau chân. Chân bị cong hẳn xuống nhỉ? Thấy em ấy đứng là em đứng bằng cái mũi bàn chân luôn. Đấy. Bây giờ cháu cứ bảo cháu đứng dậy xem có đi ra nó không gì. Đi bằng mu bàn chân. Đấy. Đi như thế á. Đấy, rồi. thế đấy. Kéo chân lên, kéo quần lên. Thế cũng đau đấy. Đấy. Thôi được rồi em cứ ngồi ở giường đi. Cháu con trai là năm nay là 12 tuổi. Năm nay 13 rồi. 13. Nhưng mà có đi học gì không ạ? Vẫn đi học nhưng mà kiểu như học là nó không tiếp thu được. Chỉ đến trường thôi. Kia nhưng mà
Không biết được tên. Đến trường với bạn bè thôi ạ. Như cháu hiểu là em ấy sẽ học sẽ bị chậm. Sẽ bị chậm, nó không được như người bình thường. Hiểu thế nào? Đầu óc nó không được như người bình thường. Vâng. À, Bố là ngày xưa là chắc anh này đi chiến tranh như sao ấy, bố là thì làm người huyện khác, tỉnh khác. thế á? Vâng, đến với Thế là người Kinh ạ? Có phải người. người Mường ạ? Đến gặp bác mất vừa rồi thì có sinh đẻ ra chị xong cũng bị như thế luôn. À, nếu mà em Dứng sinh năm 1992 thì có thể là bố với mẹ là năm nay là cũng cao tuổi rồi. Bà cụ đã mất rồi thì mẹ em Dứng ấy thì là bao nhiêu tuổi cô? Năm Năm 7, 56, 57, 56, 57. khoảng 56, 57. Thế còn bác trai có lớn tuổi hơn không ạ? Hay là Bác trai là hơn 12 tuổi hay sao ấy, kiểu to mà chú đầu này. thế á? Nhưng mà có được chứng nhận là thương binh hay là gì không Nhưng ạ? mà anh ấy từ lúc anh ấy mất thì anh ấy về quê thì lúc đấy là mất liên lạc luôn, chưa có điện thoại như bây giờ. Thế ạ? Hôm đấy là lên ở với bác này thì chưa có cưới to, chỉ có một hai gói bánh hoa quả tặng thôi. Thì gọi là cứ lên đây ở xong rồi kiểu như là có gói bánh cái kẹo thì mọi người đến kiểu ăn bánh ăn kẹo uống nước đúng không ạ? Đúng rồi, chưa cưới xin đăng ký rồi. Cháu là xin cháu nhà được 3 Vâng. tháng rồi anh ấy bị ung thư gan là sưng to lên là cô đưa ra bến xe chỗ đường vào là anh ấy bắt xe về quê này, về được hôm là anh ấy bị mất hay sao ấy, lúc đấy mất liên lạc luôn. Vâng. Đấy, khổ thế. Lúc đấy phương tiện đi lại cũng khó khăn Lúc đấy nên điện là thoại cũng chưa có, không có liên xe lạc cộ gì chưa nữa. có như bây giờ. Hồi đấy có khi điện chưa có không nhỉ? Chưa Chưa có điện đúng không? đốt dầu thôi. Trong những cái vùng như này Ừ. thì điện hồi đấy chưa có. Đúng rồi, lúc đấy thì chưa có. Vâng. Mr. Simple. Cháu thì cháu sẽ đi nhiều, cháu quay nhiều, thế nhưng mà có những người ta bình thường thì cái nội dung có thể là nó có sự tương tác, tức là mình vẫn nói chuyện được với họ. Đấy, thì như em Dứng là một cái trường hợp rất là đặc biệt là bạn có biết tiếng Kinh không cô? Có biết nhưng mà biết ít thôi. Gọi là biết một chút thôi. Biết một chút. Không biết nói nhưng mà nói tiếng Kinh ra tiếng Mường luôn. Đấy, thì ví dụ quay mà để tương tác với cả khán giả xem thì cái khả năng tương tác thì gần như không có, bởi vì không thể nói chuyện được. Đấy, thì cũng cảm ơn cô với cả em đã chia sẻ những cái thông tin đến cháu với cả mọi người theo dõi cái video này. Cô cũng thay mặt gia đình nhân chứng thì cô chả biết lời gì hơn hết là cô cũng xin cảm ơn các cháu. Vâng. Tại vì ủng hộ đến nhiều con cháu thì Vâng. xin cảm ơn hai cháu nhé. Vâng ạ. Không biết nói gì nhiều. Vâng. Cái này cháu cũng chia sẻ một chút với cả cô và em và các quý vị khán giả mà đang theo dõi cái chương trình của cháu ấy, thì là cháu làm những cái video và những cái hoạt động này thì là cá nhân cháu. Đấy. Thì cháu đi như này thì hầu như là cháu đều có một chút, cháu có bao nhiêu cháu cũng sẽ ủng hộ một vài trăm hoặc một vài triệu đến những cái hoàn cảnh đấy. Đấy. Thì chia sẻ thêm là khi mà làm cái này thì thực ra ở trên mạng xã hội thì người ta theo dõi cũng sẽ rất là nhiều người, người ta sẽ nói là mình lợi dụng những cái trường hợp như thế này để mình chiếm đoạt những cái kiểu gọi là lòng tốt, tiền từ thiện từ những cái người ủng hộ nhà hảo tâm. Thế nhưng mà cháu cũng xin chia sẻ luôn là đây là cháu đi làm là cá nhân cháu bỏ tiền túi là cháu ủng hộ mọi người. Đấy là thứ nhất là về cá nhân cháu, thứ hai là cháu muốn ghi lại những cái hình ảnh này để cháu chia sẻ đến cộng đồng để mọi người biết đến nhiều hơn, và mọi người sẽ, tức là những người ta có cái điều kiện, người ta lo được cho gia đình thì người ta sẽ có những cái điều kiện và người ta giàu cái lòng trắc ẩn thì người ta sẽ biết đến và người ta sẽ giúp đỡ ủng hộ. Bởi vì nhà nước đã ủng hộ những cái về cơ sở vật chất, ví dụ như xây nhà cho những cái người có cái hoàn cảnh nó rất là khó khăn như thế này. Đấy.
còn rất nhiều hoàn cảnh nữa. Đấy, với cả không thể giúp mãi được, thì sẽ có những người mà người ta biết đến thì mỗi người một chút. Đấy, người ta sẽ giúp, và cháu cũng muốn là khi mà mình đã đến, mình có duyên, mình gặp những trường hợp như thế này thì mình có thể đi đường dài được với mọi người. Đấy, tức là không chỉ là giúp cho bao gạo hay là một chút về vật chất, thì cháu cũng muốn thêm là mình có thể giúp được trong cái thời gian nó dài hơn. Đấy, cùng với cả cộng đồng. Đấy, mọi người cùng chung tay là giúp đỡ. Dạ. Đấy, những hoàn cảnh nó rất là khó khăn như thế này. Đấy, thì đấy là cái nội dung mà cháu đang muốn chia sẻ và muốn truyền tải đến mọi người, là cái nội dung nó nhân văn thôi. Dạ. Đấy. Rồi, bây giờ mình quay trở lại cái câu chuyện một chút, là em Dứng em ấy có thể tự làm những cái việc cá nhân, hoặc là nấu cơm, hoặc là làm việc nhà được không cô? Chỉ mỗi nấu cơm, rửa bát, chậu bát bê ít thì nó bê ra được, chỗ đấy thì làm được. Vâng. Mỗi nấu cơm. Vẫn làm được việc nhà, vẫn nấu cơm được, nhưng mà còn việc khác thì không thể làm được. Có nghĩa là Với đến lại trời mưa là không đi được. à, Mình còn đi lại là còn đi lại được. Đi lại thì cũng phải dùng gậy, chống gậy đi. ừ. Có nghĩa là đến bữa ăn thì vẫn có thể Vẫn có thể tự biết đi làm để được. nấu cơm đúng không? Dạ. Ừ. Về cái mặt nhận thức thì nó sẽ bị chậm thôi đúng không? Chậm mặt nhận thức. Ở đây mình là người Mường đúng không? Dạ. Đúng rồi. Thì ví dụ như là em với cả cô nói chuyện thì có nói chuyện được không? Nói được. tiếng Mường thì giao tiếp được bình thường, nhưng mà về tiếng Kinh thì Nó không nói được, nói kiểu nói. như là vừa tiếng Kinh đi ra tiếng Mường ấy. Như mình nhận định được thì cái khả năng về trí tuệ, trí thông minh ấy, thì được khoảng bao nhiêu % so với một người bình thường? 30%. 30%. Cái này nặng, cái cháu không có đấy đâu. Đấy đâu. Biết được gì. Cháu ấy đi học thì cũng không tiếp thu được gì, mà là đến trường cùng các bạn. Cứ cô giáo cứ cho từ lớp này đi sang lớp kia, nhưng mà có biết được tên đâu, không biết được tên đâu. Vâng. Có viết được không cô? Không viết được đâu. Không biết được tên. Thế thì khó nhỉ? Thế thì cũng không học được. Dạ. Cứ cho đi học vậy thôi chứ thực ra. Cho đi học vậy thì nhà nước không hỗ trợ cho Vâng. một ít tiền, một ít gạo. Vâng ạ. Bởi vì ở trong những cái vùng sâu vùng xa với cả những cái khu vực khó khăn như này thì nhà nước vẫn hỗ trợ và động viên cho cháu là nên đi học để có kiến thức. Thế nhưng mà cháu tên là gì không nhỉ? Cháu bé là Bùi Văn Diến. Diến á? Bùi Văn Diến, mẹ là Bùi Thị Dứng. Mẹ là Bùi Thị Dứng, con trai là Bùi Văn Diến. Dạ. Thì cháu Diến này thì gọi là cứ đi học vậy thôi chứ thực Cứ ra đi học, sáng ra cứ đưa đến trường là đèo túi này, bằng 1 rưỡi là để đón về. Vâng. Đi học thì cũng phải đi nhờ người ta, bởi vì giờ là học trên trung tâm kia, trên trung tâm xã kia. Vâng. Đi cùng các anh các chị đưa con đi học thì mình lại cho đi cùng, lại cho đi nhờ. Trung tâm là trung tâm bảo trợ hay là Trung tâm trên xã Vân Cường ấy. như đấy là trường học hay là Trường học? trường học này. Bên trên nhà cô, đường rẽ vào nhà cô ấy. Vâng. Thì là đi học một trường gọi là bình thường vậy đúng không? Giống như các cháu bình thường các đi bạn học khác đúng vậy. không? 13 tuổi thì năm nay là đứng ra là sẽ học lớp 7. lớp 7, lớp 8. Thì về sau là cũng khó khăn bởi vì mẹ đã như thế, bà thì mất rồi. Đúng rồi. Mà con trai thì lại khả năng nhận thức lại cũng kém nữa. Kém là nhận thức rất cuộc sống nó sẽ rất là khó khăn vất vả. Làm việc thì gần như là không có khả năng để làm việc. Gọi là tự mình có thể nấu ăn nấu biết để duy trì cái cuộc sống qua ngày thôi. Còn lại thì vẫn sẽ phải có cái sự hỗ trợ từ mọi người. Dạ. Từ cộng đồng, ví dụ như gần nhất là anh chị em họ hàng mà mọi người cũng khó khăn thì cũng chỉ được phần nào. Ngoài ra thì ví dụ nhà nước thì cũng chỉ một phần thôi, chứ không thể là để lo cho người này hoàn toàn để có một cái cuộc sống nó khá được thì gần như là không có. Dạ. Đó.
Thì hôm nay cháu đến đây là cháu cũng trực tiếp cháu thấy là cũng thật sự là hoàn cảnh là rất là khó khăn. Thì trường hợp của em Dứng này và trường hợp của em Dứng và con trai là cháu Diến này thì cũng rất mong là cộng đồng chung tay để hỗ trợ. Thì hiện tại thì cháu không kêu gọi ủng hộ từ thiện, tức là cá nhân hay tổ chức nào đấy ủng hộ từ thiện là chuyển tiền cho cháu, mà mọi sự ủng hộ thì tốt nhất là mọi người có thể theo cái địa chỉ là em đọc lại giúp anh địa chỉ đó. Địa chỉ là ở xóm Chao, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Trường hợp mà em Dứng và con trai là cháu Diến, xóm Chao, Dạ, xóm Chao, xã Phú Cường. xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Đấy, thì mọi sự ủng hộ thì quý vị có thể đến trực tiếp theo cái địa chỉ này. Bởi vì ở trong video thì mình không thể để cái địa chỉ hiện chữ ở trên video, bởi vì như thế là nó sẽ bị vi phạm về chính sách của cái kênh YouTube. Dạ. Đó. Thì qua video này mọi người có thể đến trực tiếp, các nhà hảo tâm, các anh chị có điều kiện có thể đến trực tiếp cái địa chỉ này để hỗ trợ cho mẹ con em Dứng, và có thể liên hệ với cả em họ của em Dứng, và cô là dì ruột của em Dứng. Vâng. Cô cho cháu xin lại tên của cô ạ. Xin tên đó. Tên cô là Bùi Thị Lương. Cô Bùi Thị Lương. Vâng. Và em tên là Nhâm. Em Nhâm. Cô Bùi Thị Lương và em Nhâm. Vâng. Thì mọi người có thể đến theo cái địa chỉ xóm Chao, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Đấy. Để ủng hộ trực tiếp, hoặc là có thể liên hệ qua cái kênh YouTube ở cái mục comment. Mọi người có thể liên hệ với kênh Mr. Simple để nhận cái thông tin chính xác về mẹ con em Dứng và cháu Diến. Đây là bạn Dứng. Con không biết gì. Cũng vẫn trả lời được. Đây, năm nay là 12 tuổi, 13 tuổi. Rồi. Đây, đẹp trai. Nó đẹp trai. Đây chân của Dứng. Quý vị có thể theo dõi này. Đây, đi bằng đầu ngón chân, bàn chân không để duỗi ra được. Như thế này chắc là cũng đau, bởi vì tì cái chân bị vặn hẳn như thế nào. Khổ thế. Nhà chẳng có gì cả. Cái phản cái kê ở đây. Có cái tủ lạnh này thì tủ lạnh này là đây. Anh hàng xóm anh ấy cho. Đấy, lại có cháu lấy được cái mới thì cho không. Đấy, anh ấy mua cái tủ lạnh mới thì anh cho nhà bạn Dứng cái tủ lạnh này. Thế ở trong nhà chả có cái gì cả. Khổ ghê. Nhà có đúng cái tủ lạnh anh cho là gọi là Chả có cái gì cháu ạ. chứ còn chả có cái gì.
Cái này kiểu như gọi là cái phản kiểu ghép vào để kê lên nhỉ? Kê lên các cháu đi trẻ bố thấy cây bố to này bác về làm giúp tôi. Vâng. Thì cô nhà mình chả có cái gì Cũng không hẳn là đáng cái sợ. giường đâu. Đấy. Khổ sở.